Rồi để thử cáp này thì mình sẽ sử dụng cái em sạc base shirt này. Mình cắm vào xem nào. Thế là bị lỗi. Ồ, như vậy cắm vào mất lép đây này. Đây chính là cái đoạn cáp mà lỗi này. Ồ, mình sẽ cắt luôn đoạn này. Này, cái đoạn này. Rồi bây giờ mình sẽ đo thử cái dây ngoài cùng, mép ngoài cùng cái này nhá, xem là dây màu gì nhá. Sẽ là dây màu đen. Đó, anh em thấy nhảy kim này. Rồi, mình sẽ thử dây ngoài cùng bên này. Như vậy sẽ là dây màu đỏ. Rồi mình đưa đo thử đây. Cái dây mép này thì là màu đen này, còn dây mép ngoài cùng bên này sẽ là dây màu đỏ. Còn ở cái giữa này thì có thể là dây xanh hoặc là dây dương. Và thường là hai cái dây ngoài cùng này thì sẽ là dây truyền tín hiệu 5V. Rồi dây này dây nối đất này, dây này dây dương 5V này, hai dây là dây data. Rồi bây giờ mình sẽ cắt nốt cái phần này nữa này. Đằng nào chúng ta cũng sẽ phải nối cáp lại với nhau mà. Đó. Có 4 giây thôi. Cắt dài ra một chút anh em. Chút rồi mình cuốn quá. Cái dây này nó có tác dụng chỉ là加cường thôi, không có tác dụng gì đâu, chống nhiễu. Anh em bỏ đi được. Còn đối với những cái trường hợp mà anh em cẩn thận đo có xem là kiểm tra dây nó có đứt không ấy. Đó. Mà cái cáp này chắc chắn nó không phải đứt đâu. Mình sẽ nối vào luôn anh em. Chỉ là dây điện thôi mà. Đó. Dây đỏ nó sợ nhiều thế nhỉ? Trong này còn bao nhiêu dây này? Công việc tiếp theo là nối vào thôi anh em. Màu nào chúng ta nối vào màu đấy. Ví dụ màu đỏ này. Rồi anh em sắn vào màu đỏ thôi. Và kinh nghiệm của nối cáp của mình là các bạn đính in đâu hàn này chúng ta sẽ cách điện luôn, rồi chúng ta băng dính này luôn này. Đó. Rồi, hàn luôn.
bám cả cái gì thế này. Đó, xong dây đầu tiên thì dán lên băng dính này anh em. Còn là cẩn thận có thể bọc cái mình bọc cái dây ống co nhiệt ấy, mình lười bắt chơi luôn cái dây này. Đó, một chú đầu tiên này. Tiếp theo là dây đen. Tiếp theo dây một đen. Rồi, bọc luôn. Ở đây chúng ta sẽ còn hai sợi dây data nữa, là một màu trắng, chia thêm nó luôn, dây data màu trắng này. Rồi, mình hàn thôi, hàn nó sẽ chắc hơn đấy. Đó, đây, chắc chắn luôn, hưởng một chút. Rồi, chúng ta sẽ làm băng dính vào. Đó, và dây cuối cùng là cái dây màu xanh này. Nói chung là hàn thì nó sẽ nhìn nó sẽ khá là xấu đấy, nhưng mà anh em sẽ không phải vứt cái cáp đi. Thực ra cáp này nó cũng rẻ mà, 15-20 nghìn thôi. Đây mình chia sẻ cho anh em một cách khám phá là chủ yếu. Còn nối cáp thì là công việc mà ông nào là điện tử cũng phải làm rồi. Nối cáp câu dây nó khá. Bây giờ tiếp cái này. Rồi xong. Đúng vào. Mình túm từng dây này thì cái tỷ lệ nó dính vào nhau sau khi hàn thì nó sẽ thấp hơn nhé. Đấy. Cẩn thận thì anh em có thể thử trước nhá. Rồi thử này.
Thì đơn giản thôi, lại cắm cái sạc Asus này. Tại vì cái sạc này nó có led, nó sẽ test được xem là cái này nó có bị chập hay không. Rồi mình cắm vào. Như vậy nó sẽ không bị mất led nữa này. Ok. Tôi quên mất này nha, phải dán ống co nhiệt trước không ạ? Ok, không sao. Đây là cũng chắc lắm rồi. Cái này là phải luồn vào trước, nhưng mà tôi quên mất các bạn, không sao. Đây, rồi, xong một hồi loay hoay thì cũng xong rồi. Đây, nhìn hơi xấu anh em. Bây giờ chúng ta thử lại nhá. Em sẽ cắm vào cái này. Đây, cắm vào đây. Ồ, sạc được rồi. Rồi, nói chung là sửa cái cáp này đơn giản lắm. Của nó chỉ có 4 sợi dây thôi, anh em chỉ cần thường là cái cùng cái dây này nó sẽ cùng bảng màu ấy. Anh em cứ nối màu xanh, màu đen, màu đỏ, chắc chắn là được. Rồi, một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip ngày hôm nay. Chúng ta đã tìm hiểu về cái sợi cáp sạc điện thoại như nào, bên trong nó cấu tạo như nào, và cũng như là mình cũng chia sẻ anh em về cách sửa chữa hàn nối dây như nào. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và các bạn nhớ like, subscribe kênh để chờ đón các video tiếp theo.